Ôi nhân sự thế trần, thật tựa như một giấc phù vân. Cuộc đời trăm năm dương thế, cũng đến ngày về đến hư vô. Bao khó nguy dâng đây, lòng than trong vũng nước mắt đầy. Người ơi luôn hãy trông cây, nương thân trong Chúa nguồn tình yêu. Ngẫm thế sự thế trần, nào mới thấy ngang trái đạo điên. Lòng người ôi sao gian dối, sống vô tình bạc nghĩa như vui. Con khát khao mong chờ về bên chính đấng con tôn thờ. Hồn con đây mãi khắc khoải cho đến lúc yên nghỉ bình.